Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 106, sau khi Ngân Dực bị một đòn tuyệt sắc của quỷ gia đánh trúng người, thân thể của hắn ta đã ngay lập tức nổ tung. Sau đó rất nhanh, mọi người cũng được giải thoát khỏi trói buộc của tên kia và bình an vô sự. Còn quỷ gia chậm rãi rơi xuống mặt đất, hướng ánh mắt nhìn về phía chân trời xa xăm. Ông cũng nói cho Thạch Hạo biết một vài bí mật về cuộc đời mình. Sau đó, trao lại thanh kiếm cổ vàng rực lại cho Thạch Hạo. Cuối cùng, hư ảnh của ông cũng dần tan biến trong hư không. Chứng kiến quỷ gia rời đi, Thạch Hạo có chút thoáng buồn trên nét mặt. Thế nhưng ngay sau đó, bầu trời lại phát sinh dị biến làm anh ấy phải giật mình. Lúc này đây, từ phía xa, một mặt trời đỏ như máu đột nhiên xuất hiện. Ở trung tâm của nó, một bóng dáng cũng dần hiện ra. Hắn ta chính là Dương Quỷ, người của ma quỷ viên. Và rất nhanh, ngay khi xuất hiện, thanh âm khiêu khích của Dương Quỷ đã liền hướng tới Thạch Hạo. Thế nhưng ngay sau, Thạch Hạo lại chẳng có chút nào sợ hãi. Bởi vậy, trải qua một hồi võ mồm, hai bên đã ngay lập tức lao vào nhau mà chiến. Lúc này đây, lấy Dương Quỷ làm trung tâm, mặt trời đỏ như máu đã liền thu lại. Sau đó, huyết sắc trên người hắn ta liền tỏa ra, phóng thẳng về phía trước. Đối diện với nó, hai cánh sau lưng khẽ động, Thạch Hạo cũng ngay lập tức tránh né đi toàn bộ công kích tới từ Dương Quỷ. Trên cái việc này, Dương Quỷ cũng phải giật mình, không ngờ Thạch Hạo đã đốt lên thân hỏa. Tuy nhiên, công kích vô tận của hắn ta thì vẫn chưa dừng lại. Lúc này đây, từ nơi hắn đang đứng, một bàn tay đỏ rực chứa đầy huyết sắc tỏa ra hơi thở cuồng mãnh, đã liền đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo phóng người lên không trung, lấy anh ấy làm trung tâm, bảo thuật côn bằng rất nhanh đã thi triển, sau đó đánh thẳng về phía trước, phá tan đi huyết trảo của Dương Quỷ. Tiếp theo, lấy tốc độ cực nhanh, Thạch Hạo đã liền lao về phía người tên kia và dùng thân thể mạnh mẽ của mình cùng hắn ta đối chiến. Trong không trung, quyền cước của hai người liên tục va chạm, kinh khí theo đó cũng bắn ra tung tóe, đất đá theo đó cũng vỡ vụn. Và sau một hồi va chạm, lấy tốc độ cực nhanh cùng với thân thể vô cùng cứng cỏi của mình, chỉ trong phút chốc, Thạch Hạo đã ép tên kia phải toàn lực chống đỡ. Cuối cùng, không thể chống đỡ nổi, Dương Quỷ liền phóng người lên cao, sau đó một đòn mạnh mẽ cũng ngay lập tức được hắn ta ngưng tụ lại. Mắt thấy việc này, Thạch Hạo cũng không chậm trễ, thân thể phóng lên cao, phù văn khai mở, trên tay anh ấy, chiến kích cùng với kiếm cổ và pháp kiếm trấn quốc tỏa ra một màu vàng rực đang ngay lập tức xuất hiện. Chứng kiến Thạch Hạo như vậy, Dương Quỷ tức giận. Từ trên tay hắn, quả cầu quyết sắc kia liền giơ lên trời cao, trên miệng cũng không ngừng gào thét. Thế nhưng, Thạch Hạo dường như không quan tâm, sau một khắc tĩnh lặng, cầm chiến kích vàng rực trên tay xoay một vòng, Thạch Hạo liền bổ thẳng về phía trước. Và ở phía đối diện, Dương Quỷ sau một hồi sức lực, công kích của hắn cũng liền đánh ra. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, quả cầu quyết sắc kia đã bị chiến kích chém làm đôi, thân thể Dương Quỷ theo đó cũng bị thương không nhẹ. Tuy nhiên, ngay khi quả cầu kia bị phá nát, từ trên tay Dương Quỷ, một quả cầu khác đang ngay lập tức xuất hiện, sau đó hòa tan vào huyết sắc chớp mắt. Bởi vậy, nương theo đó, ở trong biển máu kia rất nhanh đã xuất hiện một luồng lốc xoáy khổng lồ, đang ngay lập tức bao vây Thạch Hạo ở bên trong. Sau đó, từ trong biển máu đó, kiếm khí cũng không ngừng bắn ra, khiến Thạch Hạo phải dùng toàn lực để né tránh. Và sau một hồi tránh né công kích trong biển máu, Thạch Hạo cũng liền dừng lại và bất động giữa không trung. Lúc này đây, hai cánh khép lại, một màu vàng rực đã bao trùm lấy cơ thể của anh ấy. Cuối cùng, khi lực lượng gia tăng tới cực hạn, Thạch Hạo gầm lên, sau đó cầm chiến kích liền chém ra phá tan đi luồng huyết sắc khiến tên kia bị thương, bay ngược về phía sau. Nhưng cơ hội đó, Thạch Hạo đã ngay lập tức dùng luân hồi bảo thuật phóng về phía tên kia, khiến thân lực của hắn ta bị suy giảm nghiêm trọng. Sau đó, lấy tốc độ kinh người, anh ấy liền cầm chiến kích bổ thẳng xuống người tên kia, khiến hắn ta không kịp phản ứng. Bởi vậy, trong khoảnh khắc đó, Dương Quỷ không thể làm gì, hắn ta cứ mặc cho chiến kích trên tay Thạch Hạo bổ tới. Trong không trung, mỗi lần chiến kích đánh trúng, thân thể của tên kia lại bị chấn cho nát nhừ. Lúc này, cảnh tượng là vô cùng thê thảm. Cuối cùng, gầm lên một tiếng thét dài, cầm chiến kích vàng rực trong tay, ngưng tụ toàn bộ lực lượng, Thạch Hạo liền bổ thẳng xuống người tên kia. Trong khoảnh khắc va chạm, thân thể Dương Quỷ ngay lập tức tan vỡ trong hư không, thế nhưng sau đó nó đột nhiên phục hồi lại. Lúc này đây, huyết sắc một lần nữa ngưng tụ, thần lực không ngừng tuôn ra trong cơ thể hắn. Dường như tên này muốn thiêu đốt linh hồn để tự bạo. Chứng kiến lực lượng kinh khủng khiếp của tên kia đang dần bạo phát, Thạch Hạo kinh hãi, ngay lập tức anh ấy đã liền phóng người đi. Đến đây thì hết tập 107 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.